Cái cậu Trần Châu này sao vẫn chưa thấy về nhỉ? Đón cô dâu đi đâu mất rồi? Kệ người ta đón đi đâu thì đón chứ. Có phải con trai ông cưới vợ đâu. Cái lão này, chỉ có ông là lắm chuyện. Cô dâu đến rồi. Người đông nườm nượp, còn có khách khứa đầy cả sân. Chứng tỏ là Trần Châu ở đơn vị nhân duyên không phải dạng vừa đâu. Cô dâu xinh đẹp quá. Danh trưởng Trần thật là tốt số. Táo đâu? Táo đây rồi. Chúng ta phải bắt chú rể và cô dâu chơi một trò chơi. Có người lấy ra một quả táo, dùng sợi chỉ treo lơ lửng giữa không trung để Lưu Duyệt Duyệt và Trần Châu cùng cắn. Cắn nhanh lên đi, cô dâu đừng có thẹn thùng. Danh trưởng Trần, anh có làm được không đấy? Trần Châu nhìn vào đôi mắt đẫm lệ của Lưu Duyệt Duyệt, cảm thấy nếu mọi người cứ tiếp tục trêu chọc thế này, cô ấy sắp khóc đến nơi rồi. Trần Châu liền giật lấy quả táo, tự mình cắn một miếng, rồi đưa cho Lưu Duyệt Duyệt. Cũng may cô phản ứng khá nhanh, há miệng cắn một miếng táo. Danh trưởng Trần, anh chơi ăn gian nhé. Không tính, không tính. Làm lại đi, làm lại đi. Đợi đến khi khách khứa trong nhà đã ra về hết, Lưu Duyệt Duyệt đã mệt đến mức chẳng muốn cử động nữa. Vui mừng chưa được bao lâu, Lưu Duyệt Duyệt đã rơi vào tình cảnh ngượng ngùng. Tối nay hai người sẽ phải chung giường chung gối. Theo lời của Lưu Hân ở kiếp trước, Trần Châu hình như không làm ăn gì được. Cái chữ không được này rốt cuộc là không được thế nào? Là chỉ không sinh được con, hay là không làm được chuyện đó? Sáng hôm sau, Trần Châu đã ra ngoài chạy bộ tập luyện từ sớm. Đợi anh về, Lưu Duyệt Duyệt mới bắt đầu nấu mì ăn sáng. Em Duyệt Duyệt ơi, có đi mua thức ăn không? Đi cùng đi, chị chuẩn bị đi mua thức ăn đây. Sáng nay em làm món gì mà ngon thế? Chị ở trong nhà mà cũng ngửi thấy mùi thơm bay sang từ phía bên em đấy. Cũng chẳng làm gì đặc biệt cả, trong nhà không có nhiều nguyên liệu nên cháu chỉ làm bát mì trộn tương thôi. Đúng là có mùi tương thật, nhưng mà tương của cháu thơm quá đi mất. Cháu mua ở đâu thế? Cháu mua ở chợ thôi ạ. Mua ở chợ sao? Bao nhiêu năm nay ở chợ cũng chỉ có mỗi loại tương đó thôi. Chị cũng dùng tương ở chợ mà. Sao chị làm ra không được thơm như thế này nhỉ? Trên đường đi, hai người lại gặp chị Tú Lan và những người khác. Chào các chị dâu ạ. Sắc mặt của tiểu viên trông khác hẳn so với hôm qua đấy. Khác chỗ nào à? Chị ấy đang trêu em đấy. Cái cô bé ngốc này, em không nhận ra sao? Mọi người xem kìa, em ấy vẫn còn ngây ngô quá. Chẳng hiểu cái gì cả. Tiểu viên người ta mới kết hôn mà. Chị tưởng ai cũng giống như chị sao? Cứ sợ người ta không biết chị và anh Tôn nhà chị mặn nồng thế nào ấy. Lưu Duyệt Duyệt lúc này mới hiểu ra, mặt cô đỏ bừng lên ngay lập tức. Kể cho chị dâu nghe xem tối qua hai đứa thế nào. Danh trưởng Trần vẫn ổn chứ hả? Dạ, cũng khá tốt ạ. Lưu Duyệt Duyệt không quên việc khi ra ngoài phải giữ thể diện cho Trần Châu. Danh trưởng Trần, anh cũng đến căng tin lấy cơ mà. Tôi vừa khéo đang tìm anh. Ngày mai anh có rảnh không? Nếu rảnh thì ghé nhà tôi chơi cho vui nhé. Đám cưới của mình, tôi sẽ tới. Chị tôi không nấu cơm ở nhà sao? Đã kết hôn rồi mà sao chị ấy vẫn để anh thế này? Ở quê nhà, việc nhà đều do ông bà nội tôi làm hết. Danh trưởng Trần, anh đừng hiểu lầm. Tôi không phải đang nói chị tôi không tốt. Tôi chỉ là liên quan gì đến cô. Danh trưởng Trần, xin lỗi anh. Trần Châu không đợi cô ta nói xong lời xin lỗi, đã bưng bát tráng men bỏ đi rồi. Em nói với anh ấy mấy chuyện đó làm gì? Em có cố ý đâu. Em chỉ cảm thấy anh ấy đã kết hôn với chị họ em rồi, mà vẫn phải ăn ở căng tin, trông không được hay cho lắm. Người ta chắc chắn sẽ nghĩ chị họ em không được đảm đang. Chỉ là muốn khuyên anh ấy thôi. Đây mà là dáng vẻ đi khuyên người khác à? Tôi không quan tâm cô có ý gì. Sau này đừng nói những lời này nữa. Danh trưởng Trần không phải là người dễ tính đâu. Biết rồi mà. Sau này tôi không nói chuyện với anh ta nữa là được chứ gì. Được chưa? Anh đừng giận nữa. Không giận, dù sao sau này cô nói năng cũng nên chú ý một chút. Cho dù quan hệ với chị họ cô không tốt thì cũng đừng để trở thành kẻ thù. Đã bảo là biết rồi mà. Em đói bụng rồi. Ngày mai anh phải đến đơn vị rồi. Buổi trưa không về ăn cơm đâu. Khoảng 6 giờ rưỡi tối mới về đến nhà. Nếu về muộn thì chắc là ở đơn vị có việc. Không cần đợi anh, em cứ ăn trước đi. Thời gian buổi sáng vẫn giống như hôm nay chứ? Đúng vậy, ngày mai phó doanh trưởng Chu kết hôn. Anh sẽ tranh thủ ghé qua một chuyến. Nếu em không muốn đi thì bất kể ai gọi em cũng đừng đi. Lưu Duyệt Duyệt, cuối cùng cũng gặp được cô rồi. Tôi là trưởng ban tưởng, phụ trách công tác tư tưởng của Hội Phu Nhân Quân Nhân. Chuyện của cô với vợ phó doanh trưởng Chu, tôi nghe nói cả rồi. Chuyện này đúng là cô ta không đúng, nhưng bây giờ hai người đều đã gả đi rồi, lại còn gả cho những cán bộ quân nhân ưu tú trong đơn vị mình nữa.
Mối quan hệ này không nên làm quá căng thẳng, tránh làm ảnh hưởng đến tình đồng chí giữa cậu Trần và cậu Chu. Hôm nay phó doanh trưởng Chu kết hôn. Khi nào cô đi? Hay là chúng ta đi cùng nhau nhé? Trước khi tôi đến đây, cũng không thấy Trần Châu và phó doanh trưởng Chu có tình cảm gì sâu đậm mà. Tại sao sau này nếu quan hệ giữa hai người họ không thân thiết? Lại là lỗi của tôi chứ? Chị dâu à, tôi thấy là người ta cũng chưa chắc đã muốn tôi đi đâu. Ngượng ngùng lắm. Chuyện này cô không cần lo. Phía vợ cậu Chu tôi cũng sẽ đi khuyên bảo cô ấy. Tốt nhất là hẹn một lúc nào đó để hai người có thể bình tĩnh nói chuyện với nhau. Quân đội là một gia đình, là người nhà quân nhân, chúng ta đều là người thân cả. Giữa người thân với nhau cứ nói rõ ràng là được. Làm gì mà có nhiều mâu thuẫn thế chứ? Chị dâu, đừng phiền phức nữa, em và anh ta không có mâu thuẫn gì cả. Chỉ đơn giản là em không vừa mắt anh ta. Nhìn kiểu gì cũng không vừa mắt, em không thể ép bản thân phải yêu thương hòa thuận với anh ta được. Duyệt duyệt em này, em nói thế là không đúng rồi. Chị dâu, em biết chị có ý tốt, nhưng tính em là vậy đó. Người ta đối với em thế nào thì em đối lại với người ta thế ấy. Nếu chị muốn nói chuyện khác với em có thể ủng hộ thì chắc chắn sẽ ủng hộ. Em còn có việc, ở nhà còn cả đống việc phải làm. Em phải về làm việc đây, nếu không thì công tác hậu phương này không làm tốt được mất. Khi Lưu Duyệt Duyệt quay về khu gia đình, gặp chị dâu Quế Anh đang đi ra, cô bèn kể lại chuyện vừa rồi cho chị dâu Quế Anh nghe. Xem anh ta ra vẻ chưa kìa, hồi đó nếu không phải vì anh ta lớn tuổi, thấy có vẻ biết giải quyết mâu thuẫn gia đình, thì cấp trên cũng chẳng chọn anh ta đâu. Tôi nói cho cô biết, anh ta có cái tật này, cái gì cũng muốn xen vào một chân. Sau này gặp anh ta, cô đừng có chuyện gì cũng kể hết nhé. Lưu Hân mặc một bộ đồ đỏ, ngồi bên cửa sổ soi gương không ngừng. Càng soi lại càng thấy không hài lòng. Đã đẹp lắm rồi mà. Bộ đồ trên người em là chú Lỗi đưa em lên phố mua đúng không? Đẹp thật đấy. Còn đôi giày da này nữa, nhìn là biết tốn không ít tiền rồi. Chẳng bù cho bộ đồ em mặc lúc kết hôn năm đó, toàn là đi mượn của người khác. Mặc được 2 tiếng đồng hồ là phải cởi ra trả cho người ta ngay. Chỉ sợ lỡ tay làm rách của người ta mất. Là mua trên phố 2 ngày trước ạ. Chị đoán ngay mà, nhìn là biết không phải đồ may ở tiệm rồi. Chất vải cũng dày dặn nữa. Chị với nhà chị kết hôn bao nhiêu năm nay, còn chưa bao giờ được mặc bộ đồ nào tốt thế này đâu. Chú Lỗi nhà em đối với em tốt thật đấy. Câu nói này khiến Lưu Hân, người vốn thấy mình không bằng Lưu Diệt Diệt, nay được mặc đồ đẹp, trong lòng bỗng chốc cảm thấy cân bằng trở lại. Ngoài cửa vang lên tiếng chuông xe đạp kính công. Lưu Hân thò đầu ra nhìn. Trong phút chốc, gương mặt cô ấy lộ rõ vẻ thất vọng. Sao anh lại chỉ đi có mỗi một chiếc xe tới đây vậy? Chẳng phải đã bảo là sẽ đi vài chiếc xe tới đón dâu sao? Không phải là anh không muốn mượn, mà là ngày chúng ta chọn trùng hợp quá. Những người có xe đều đạp xe đi làm cả rồi. Lưu Hân bán tín bán nghi. Dù trong lòng có khó chịu đến mấy, cô ấy cũng vẫn phải ngồi lên ghế sau xe đạp. Chuyện gì thế này? Đại nương cưới con dâu mà. Sao trông bà chẳng có vẻ gì là vui thế? Không có, tôi đang vui lắm đây. Chỉ là bỗng dưng nhớ đến thạch đầu nhà tôi, người vợ trước của nó thôi. Đó là một người con dâu tốt, khắp 10 dặm 8 thôn ai cũng khen. Đối xử với tôi cứ như mẹ con ruột vậy. Chỉ là không có phúc phần thôi. Con bé không có phúc, mà tôi cũng chẳng có phúc. Mấy người hàng xóm nghe thấy thế thì đưa mắt nhìn nhau cười cợt. Phết này mẹ chồng nàng dâu sau này chắc chắn là có chuyện hay để xem rồi. Những gia đình quân nhân không thân thiết với Lưu Hân lại đa phần đều đã nghe qua chuyện trước đó rồi. Thấy trướng mắt nên chỉ đứng nhìn một lát rồi đi. Khi Trần Châu đến nhà họ Chu, trong nhà cũng chẳng còn lại mấy người. Anh đưa món quà mà Lưu Diệt Diệt đã chuẩn bị sang. Giang doanh trưởng ngồi xuống uống chén trà đã. Tôi còn phải quay về đơn vị nên không uống trà đâu. Đại nương, bà không cần tiễn đâu, xin dừng bước ạ. Đến giữa trưa, khách khứa đều đã về hết, cả nhà bụng dạ cũng đã đói. Để con đi căng tin lấy cơm. Căng tin cái gì? Trong nhà có phải là không có gạo có rau đâu. Sao còn chưa chịu đi nấu cơm? Lưu Hân cắn môi nhìn sang chủ Lỗi. Trưa nay thôi bỏ qua đi mẹ, chúng ta ăn ở căng tin đi. Tối nay hãy để Hân Hân nấu. Nấu bữa cơm mà con phải chờ cái gì? Tối nay có phải anh không nỡ để nó nấu không? Được rồi, để tôi nấu. Cái số của tôi đúng là vất vả cực khổ. Từng này tuổi đầu rồi mà vẫn còn phải nấu cơm cho con dâu ăn. Mẹ làm cái gì vậy? 10 phút sau, Lưu Hân đứng trước bếp, vừa nấu cơm vừa chửi thầm mụ già trong lòng. Ngày mai anh gửi một bức điện tín về quê đi.
Gửi điện tín làm gì à? Mẹ định về à? Về cái gì? Tôi bảo anh gửi điện tín. Bảo anh cả gửi Tiểu Hoa lên đây cho tôi. Chẳng phải tôi đã nói với anh rồi sao? Tôi muốn sống ở đây cùng các người, trông con cho các người, để cháu gái học ở đây. Nghe thấy lời này, tim gan Lưu Hân run lẩy bẩy. Cô ta nhìn về phía Chu Lỗi. Thế này là ý gì? Cô đừng có nhìn nó. Chuyện này tôi là người quyết định.